Tín hiệu vũ trụ mách bảo đã đến giờ nạp đồ ngọt rồi anh em ơi. Hôm nay quyết tâm càn quét một tiệm trà sữa tự chọn siêu độc lạ xem có gì hay ho nào. U là trời, nhìn mấy chiếc ly hình thùng rác mini cute phô mai què chưa này. Chốt đơn ngay một em màu hưởng nữ tính, nền móng hôm nay sẽ là trà sữa béo ngậy, thơm lừng. Giờ là phần chính, phá đảo quầy tap in thôi nào. Siêu phẩm đầu tiên là thạch chân mèo siêu cưng, miếng nào miếng nấy đúng na đúng đính, làm ngay một em màu hồng cho tông xuyệt tông. Tiếp chiêu với thạch phô mai tom và gezi vàng ươm, nhìn y như thật luôn. U là trời, còn có cả thạch đâu nất đủ màu nữa chứ, hồng, xanh, tím, món nào cũng muốn thử hết. Thôi thì chốt đơn em màu hồng xinh xắn này, bổ sung thêm mấy viên thạch dâu tây và thạch lá giữa hai màu cho nó xôm. Khoan đã, còn có cả thạch sâu câu lơ béo ngậy và chi si bôn giòn tan nữa này. Mỗi thứ một ít cho đủ vị. Tất nhiên không thể thiếu linh hồn của món trà sữa là chân trâu đen dai dai, ngọt lịm rồi. Thêm ngay một muỗng đầy áp. Và đây là thành của cuối cùng.